có nên Royal Tenebria không? Và con này nó có mid hay không? Đây là một câu hỏi mà khá là nhiều người hỏi ngày hôm qua đúng không ạ? Tôi đoán là thế nha. Ok, về phần có mid hay không thì theo tôi khá là ổn. Nó khá ổn đấy. Chỉ cần mọi người đừng so sánh với Hygeria là được. Tại vì con Hygeria nó có extra dam. Nên về dam, con Hygeria hiện tại là top 1 rồi. Không con nào có thể qua được. Kể cả là Limited Sentinel. Đơn giản là nó đâu có extra dam đâu. Extra dam nó khá là cao luôn ấy. Nên là nếu mà so sánh Tenebria thì so sánh với những con dam khác nó sẽ ok hơn. Thay vì là so sánh với Hygeria. Còn về việc có nên roi hay không thì cái này cũng tùy mọi người nữa. Nếu mọi người sim thì mọi người hay roi, chứ không quá là wow lắm nha, không quá là wow lắm, không wow như hay giờ lắm. Nói chung là mọi người cân nhắc thôi. Tất nhiên là nếu mà roi thì chỉ roi E0 thôi, E1 E2 thì hầu như là không cần thiết. Nếu mọi người muốn gọi là trải nghiệm ấy, muốn trải nghiệm nhiều con hơn thì cứ roi E0 thôi. E1 E2 theo tôi thấy thì không cần lắm. Tôi mặc định là cứ E0 thôi và không partner luôn nha. Partner thì mọi người có thể xài partner 4 sao được nha. Mọi người có thể sử dụng partner 4 sao là cái này nè, Aloysia. Attack cũng là bay 16%, attack card tăng thêm bay 20% nữa, cực kỳ ok. Tên đầu tiên thì chắc chắn mọi người sẽ được 24%, tại vì nó short mà. Short thì tên đầu tiên mọi người sẽ được bay 24% nữa, khá là ổn nha. Mọi người sẽ nâng full luôn, nâng full manifest ego của partner này luôn. Nên là việc roll partner là không quá là cần thiết đâu. Tại vì mấy con partner này nó không quá là đa dụng lắm. Nó chỉ sử dụng cho con Combatan ra cùng lúc với nó thôi. Nó là Tenebria này. Mấy con khác thì không sử dụng được. Chắc cũng sử dụng được đấy, lấy ego skill thôi, kiểu thế. Và về việc build con Tenebria này thì chắc là tôi sẽ lên video sau nha. Hiện tại thì tôi cũng đã có build rồi, thậm chí là build solo luôn. Và tôi phát hiện ra một vài cái khá là hay. Đó là Tenebria này chơi buy dam, build dam nha, build dam và chơi buy dam thì nó sẽ ok hơn là cộng dam. Đó là nếu mọi người chơi cái LP thứ 5 nha. Còn 4 LP còn lại thì tôi không đánh giá cao lắm. Tại vì nếu mọi người chơi 4 LP còn lại mọi người sẽ phải build support nữa, support dam luôn ấy chứ. Đấy, nó là như thế. Thì đơn giản là create và cho đồng đội 2 card freedom. Nên là cái card freedom đấy là nó thuộc về đồng đội. Và để có dam thì mọi người phải build support để lên dam. Nếu mọi người không build dam thì nó sẽ khá là yếu, tổng dam nó sẽ khá là thấp luôn. Đây, cái tôi nói đây. Buy dam nó sẽ ngon hơn cộng dam nếu mà mọi người chơi card freedom Abesio này. Nãy tôi mới phát hiện ra. Như vậy cái scale này là góc của nó luôn nha, là 108 là real, chứ nó không bị lỗi. Hôm qua tôi nghĩ nó bị lỗi nhưng là không, nó hoàn toàn là real ấy. Và mọi người đọc kỹ cái dòng này, kẹt này là kẹt Haste, 108 dam cho mỗi kẹt freedom, bỏ dòng cuối đi, và tổng là có 6 kẹt freedom. Đấy, nên là 108 nó sẽ nhân cho 6. Thực ra là nó không nhân, nó sẽ cộng lại á, là nó sẽ ra mấy trăm phần trăm dam của cái lá này. Đấy. Và mọi người nghĩ là nếu mà chơi búp dam, búp mà round đúng không, búp cho 10 mà round đi là 200% dam, vì 200% dam nó sẽ nhân cho 6 ư? Câu trả lời là không nha. Nó không nhân, nó chỉ cộng dam vào thôi. Nên là nếu mà người chơi 3 dam á thì 3 dam nó sẽ nhân 6 luôn. Buy 20% đúng không ạ? 6 kẹt freedom nhân 6 là buy 120%, cực kỳ ngon. Ok, tôi sẽ test cho mọi người thấy luôn nha. Đấy, là cộng dam nó sẽ không ngon lắm. Kiểu nếu mọi người cộng 20 thì nó vẫn là cộng 20 ở dam đầu ra, cái scale đầu ra, chứ nó không có nhân cho sao. Vậy nếu build thì mọi người có thể build tăng dam Haste của mấy cặp ra cũng ok, chứ build cộng thì build cộng 20 thì nó vẫn là cộng 20 thôi. Nhưng mà nếu mà buy 20%, cứ cho là 20% đi đấy, thì mọi người sẽ nhân cho 6 lên là 120%, quá là ngon luôn ấy. Okay, bây giờ tôi sẽ bỏ tên đầu tiên nha. Thì tên đầu tiên thì nó búp 24% kia hơi khó tính. Thực ra tôi cũng có tính thử rồi nhưng mà nó cứ kỳ kỳ ấy. Nói chung là tính đơn giản hơn tí nha. Đây, bây giờ tôi sẽ tính thử. Đây, card freedom đúng không ạ? 220 nếu mà nhân cho 6 thì không thể nào nó ra một con số 1012 được, đúng không ạ? Đó là do cộng dam nha. Đó là do cái equipment của tôi nó có cộng 40% dam, là cái này cộng 40% dam. Bây giờ tôi sẽ trừ nó ra. Ok, và bây giờ tôi sẽ tính thử nha. Bây giờ tôi sẽ tính 202 nè, trừ đi cho 40 đúng không ạ? Là 162. 6 kẹt freedom là 972%. Đấy. Nhưng cái equipment là cộng 40. Nếu mà cộng 40 vào thì nó sẽ cho ra là 1012.
chứ 40 này nó sẽ không nhân cho 6 đi. Có nghĩa là cái scale nằm ở trong ngoặc này, nó cộng cho 40. Đấy, nó cộng hẳn luôn chứ nó không có kiểu là 40 sau đó 6 kẹt freedom thì nhân cho 6. Không, không, không. Nó không như thế nha. Nhưng mà nếu mọi người buy đam thì nó sẽ tăng lên rất nhiều. Ok, và bây giờ tôi sẽ buy đam nha. Buy 80% đam để cho mọi người thấy sự khác biệt giữa cộng đam và buy đam của mấy kẹt này. Đây, nếu mà ok, ở kẹt 4 code này thì trong ngoặc là 1062 được không ạ? Nếu mà buy 80% đam, scale gốc của nó hình như là 90 thì đâu đấy cộng có vài chục thôi. Đúng rồi. Đấy, giờ tôi sẽ lên nè. Nhưng mà không, nó không cộng vài chục, vài trăm %, 1, 5, 2, 3%. Cực kỳ là ngon. Vì vậy nếu mà mọi người chơi, nếu mà người build này đam thì buy đam sẽ khá là ok. Đấy. Đó là giờ tông hình như là trong cái kẹt encore, trong cái EP encore của con này là nó sẽ có đây nè, buy 100% đam. Và buy 100% này nó sẽ lấy cái scale, những cái scale mình đã up lên rồi. Đó là 108%. Nãy tôi đi thử rồi. Chứ nó không lấy 90. Cực kỳ là ngon luôn. Đấy. Vậy cứ buy đam mà hẳn tiếng thôi. Con Ray nó cũng có một cái là tăng đam mà, buy 100% thôi. Mọi người có thể build thử nha. Nó chỉ đơn giản là như thế thôi. Có một cái ra là cái gì ta? Khi mà trên 7 cạc thì nó sẽ tăng attack cạc 30%. Nếu mọi người không có thì mọi người có thể chơi cái hashtag cũng được. Tăng đam hashtag. Ví dụ như là nè, tăng đam hashtag 325%, tăng đam hashtag 325% nữa đấy. Và cái giữa mọi người sẽ kiếm thêm buy hashtag nữa, cũng là ok, đúng rồi. Còn persona thì mọi người có thể lấy cái này nha. Draw một free draw attack cạc thì 2M round. Hai cục này sẽ là hai cục ra buy 30%, tổng là buy 60%. Búp đam cho cái Arpeggio này cũng khá là ok luôn á. Ok, tóm lại là đấy là những gì mà tôi muốn nói cho mọi người biết nha. Nói chung là tôi nghĩ không biết thông tin hữu ích hay không, nhưng mà yeah, bây giờ tôi sẽ đấm Judas thử cho mọi người thấy nha. Với Death Solo nha. Thật ra cái deck này khá là dễ, nhưng mà chỉ đấm được mấy con này thôi, chứ mọi người không đi được tower đâu. Đam nó khá là bé. Đam to nhất là Arpeggio rồi, chứ mấy cái này thì đam khá là bé, không quá là cao lắm. Nếu mà ít multi hit cũng ok. Ví dụ như là card 7 code mà mọi người multi hit lên x3 hit chẳng hạn thì cũng kỳ là ok. Chơi cái này đơn giản thôi, mọi người chỉ cần sử dụng một card freedom là được nhé. Thì tôi sẽ sử dụng buy passage này, trừ lại 2 code nhé. Dùng này. Mọi người chỉ cần dùng một card freedom thôi là nó sẽ kích hoạt một chuỗi luôn. Đấy, nó là như thế. Đâu đấy tầm 3 tên là được nhé. 3 tên là mọi người có thể skill được Judas. Dùng tiếp này. Về enter này là xong tên đầu tiên đúng nha. Bây giờ tới tên thứ hai. Bút thêm mà rao nha. Đây, một kẹt freedom. Skill được không nha? Skill được đúng rồi, 2 tên á. Hôm qua tôi test là 3 tên đấy, nhưng mà chỉ cần 2 tên thôi à. Ok. Khá là ngon đúng không ạ? Cái này mọi người đi farm memory, farm này nọ tôi nghĩ ok đấy. Hoặc là để đấm Judas chẳng hạn. Chỉ cần vài click thôi là xong nha. Bộ deck thì nó sẽ như thế này. Call and Respawn 2 code MP2 thì phải. Nếu mà trong draw buy hoặc là tên tay nó sẽ tự động kích hoạt khi mà kẹt freedom được kích hoạt. Mọi người sẽ copy 3 là 4 lá. Ở đây thì tôi bị thiếu một copy khá là đen. Và Musista thì sẽ sử dụng Musista gốc nha. Divide lên một round cái kiểu bla bla bla. Còn không thì Agony gì đó cũng được. Chỉ cần nó có cái freedom này là được nha. Này, kích hoạt một freedom tên tay là nó sẽ kích hoạt một chuỗi luôn. Rất là ngon. Rất là ngon để farm Judas. Nhưng mà tôi chưa thử farm mấy cái kia, nhưng mà tôi nghĩ cũng ok.